quý nhà đầu tư đã đến với bản tin Mass Talk giải mã thị trường của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam. Những tuần qua thì thị trường liên tục đón nhận những cái thông tin trái chiều liên quan đến tin tức vĩ mô, chính trị cũng như là kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp niêm yết, và đã có những lúc VN Index đã giảm gần 90 điểm so với ngưỡng tâm lý 1.300 điểm. Vậy để tìm hiểu nguyên nhân cho các cái nhịp điều chỉnh vừa qua cũng như các yếu tố đang tác động lên thị trường, thì hãy cùng trao đổi với anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam ngay bây giờ nhé. Em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Như, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ, theo như em được biết thì chỉ số VN Index đã ghi nhận giảm kéo dài 4 tuần liên tiếp với cái áp lực bán lan tỏa đến toàn bộ các nhóm ngành. Vậy thì theo anh thì liệu diễn biến này có thực sự phản ánh sức khỏe của nền kinh tế hiện tại không ạ? Cảm ơn Như. Trên thực tế chúng ta thấy là tất cả những gì mà chúng ta thấy trên thị trường chứng khoán đôi khi nó sẽ không phản ánh được những gì mà chúng ta thấy ở nền kinh tế thật, và đôi khi chúng ta gọi là lệch pha. Cụ thể chúng ta có bối cảnh vĩ mô trong 7 tháng đầu năm nó phần nào rất là tích cực, và thậm chí là nó không có dấu hiệu gì đó mang tính là gọi là xấu hay gọi là giảm tốc. Cụ thể chúng ta có là doanh số bán lẻ cũng đã cải thiện được trong tháng 7 với mức tăng trưởng là 9,4% so với cùng kỳ. Rồi các hoạt động sản xuất và xuất nhập khẩu cũng đang được tăng tốc tương đối tích cực so với các tháng đầu năm. Chúng ta có doanh số bán lẻ cũng đã cải thiện được trong tháng 7 với mức tăng trưởng là 9,4% so với cùng kỳ. Rồi các hoạt động sản xuất và cũng như là xuất nhập khẩu vẫn đang tích cực tăng tốc so với các tháng đầu năm. Bên cạnh đó chúng ta cũng có là chỉ số PMI đặc biệt là PMI về sản xuất đã tăng lên mức 54,7 điểm trong tháng 7, và đây là mức cao nhất trong vòng 2 năm gần nhất. Đối với hoạt động xuất nhập khẩu chúng ta thấy là xuất khẩu và nhập khẩu cũng đang có dấu hiệu tăng tốc với mức tăng trưởng lần lượt là 19% và gần 25% so với cùng kỳ, với thặng dư thương mại lũy kế đến hơn 14 tỷ tính từ đầu năm đến nay. Ở một diễn biến khác mà chúng ta thấy về câu chuyện vĩ mô là chúng ta thường hay nghe về câu chuyện về tỷ giá. Khác với nhiều chúng ta thấy ở như vậy mà tháng 4 chúng ta bắt đầu là chúng ta thấy là ngân hàng nhà nước Việt Nam bắt đầu là bán giao ngay đối với đồng đô la rồi. Nhưng tính đến hiện tại là vào tháng 7 thì gần như chúng ta không còn nghe về câu chuyện này nữa, và bên ngân hàng nhà nước cũng đã không còn bán đô nữa. Với mức bán đô từ đầu năm đến nay rơi vào khoảng tầm 7 tỷ đô thì nó không phải là một con số lớn so với nhiều chúng ta từng thấy ở giai đoạn mà 2022 thậm chí là 2023. Và theo cá nhân tôi thấy thì đây là mức mà Việt Nam có thể gọi là chấp nhận được so với những gì mà chúng ta thấy ở những quốc gia khác. Do đó để mà giải thích cho câu chuyện tại sao thị trường giảm điểm trong gần 4 tuần liên tiếp, đi kèm với 2 phiên giao dịch đầy bất ngờ vào đầu tháng 8, thì cá nhân tôi cho rằng thì yếu tố nội tại của bản thân nền kinh tế hay là yếu tố nội tại của doanh nghiệp đều không phải là lý do. Dạ, vậy những cái yếu tố vĩ mô vẫn đang tích cực phục hồi. Vậy thì theo anh vì sao lại có những cái thông tin trái chiều trên thị trường như vậy ạ? Chúng ta thấy là trong nửa đầu tháng 7 có thể xem là một cái khoảng thời gian mà thị trường đi vào một cái vùng trống thông tin, trong bối cảnh là các nhà đầu tư họ đang mong chờ những cái kết quả kinh doanh của doanh nghiệp trong quý 2. Trong thực tế thì ở nửa sau tháng 7 thị trường bắt đầu có những cái biến động mạnh hơn. Thì phần lớn chúng ta thấy được là câu chuyện là giai đoạn bắt đầu ghi nhận nhiều biến động tăng giảm khó lường, với kết quả kinh doanh thực tế có phần trồi sụt hơn so với phần kỳ vọng ban đầu của thị trường. Tuy vậy chúng ta có những doanh nghiệp tiếp tục được kỳ vọng là sẽ phục hồi, như tiêu biểu là Vietnam Airlines. Thì trong quý 2 doanh nghiệp này có mức lợi nhuận tương đối là thất vọng, với mức lợi nhuận chỉ hơn là 900 tỷ trong quý 2. Mặc dù tăng trưởng là 166% so với cùng kỳ năm trước, nhưng thực tế lại giảm 78% so với quý 1 2024. Và phần lớn là phần lợi nhuận này đến từ những cái hoạt động gọi là lợi nhuận bất thường cũng như là việc xóa nợ. Mặt khác thì ở những trường hợp ngược lại, chúng ta có những doanh nghiệp đã có sự bứt phá trong lợi nhuận, như những nhóm cổ phiếu như là thép và chứng khoán, hay thậm chí là một số cổ phiếu của ngành ngân hàng. Nhưng mà trên thực tế đây cũng là những gì mà thị trường đã phần nào đã được dự đoán từ trước. Trên cái phản ứng thực tế trên thị trường thì nó nghiêng về trường hợp là nhà đầu tư bắt đầu chốt lời nhiều hơn, và những cái lực bán này bắt đầu lan tỏa ra những cái nhóm ngành khác. Không những thế thì đối với các tin tức nội địa, chúng ta cũng có những cái tin tức tương đối là trái chiều. Như chúng ta nghe về câu chuyện là dư nợ margin tại các bên chứng khoán đang gọi là lập đỉnh lịch sử, cũng như là những cái rủi ro về việc là call margin trên diện rộng, rồi dẫn đến những câu chuyện nó nhạy cảm hơn là call margin chéo giữa các cổ phiếu với nhau. Nhưng mà trong quá trình nó nghiên cứu thì cái câu chuyện này nó hay là nó chưa tới thời điểm chín mùa của nó. Mình thấy là đúng là dư nợ của mình đang rất cao. Chúng ta so lại câu chuyện là so lại với tổng vốn chủ sở hữu của các bên chứng khoán, thì cái tỷ lệ mà dư nợ margin trên tổng vốn chủ sở hữu của toàn
toàn thị trường nó sẽ rơi vào tầm hơn 80% rồi thôi. Nó thấp hơn cái mức ngưỡng tối đa mà được yêu cầu bởi Ban chứng khoán nhà nước là mức 200%. Thì mặc dù chúng ta vẫn thấy là có một số công ty có cái tỷ lệ này nó gần chạm mức 200% rồi, nhưng mà ở cái bình diện chung nó vẫn chưa phải là một vấn đề chúng ta cần theo dõi. Qua đó khi chúng ta kết hợp tất cả yếu tố lại với nhau á, chúng ta thấy là bức tranh chung đa phần nào phản ánh được cái tâm lý giao dịch nó vẫn còn thận trọng khi mà đi kèm với các yếu tố ngoại tác như là câu chuyện địa chính trị đang leo thang ở khu vực Trung Đông. Chúng ta có làn sóng bán tháo cổ phiếu công nghệ tại Mỹ và dần lan tỏa đến những cái thị trường chứng khoán khác trong khu vực châu Á. Thì qua đó dẫn đến cái động thái chốt lời trên diện rộng của các nhà đầu tư trên thị trường vào tháng 7 vừa qua. Dạ, cảm ơn anh về những cái chia sẻ thông tin vừa rồi thì cũng giúp lý giải được những cái tác động mà khiến cho những cái phiên giảm vừa rồi. Và theo như anh cũng có chia sẻ về cái bức tranh kết quả kinh doanh quý 2 thì anh có thể nói rõ hơn về cái này không ạ? Tính đến hiện tại gần như toàn bộ doanh nghiệp niêm yết tại sàn HOSE đã công bố kết quả kinh doanh quý 2. Trong đó thì tổng lợi nhuận sau thuế và lợi ích của cộng đồng thiểu số, gọi tắt là MSME, ghi nhận tăng trưởng là hơn 16% so với cùng kỳ năm trước, và cũng đồng thời là tăng trưởng 5% so với quý 1 2024 vừa qua. Trong đó dẫn dắt chủ yếu bởi mức tăng trưởng đáng kinh ngạc của một số ngành như là ngành ngân hàng, là tổng lợi nhuận tăng trưởng là 19% so với cùng kỳ. Rồi nhóm nguyên vật liệu chủ yếu là cổ phiếu thép, đặc biệt là cổ phiếu của Hòa Phát, thì tổng lợi nhuận của ngành này tăng trưởng 96% so với cùng kỳ, hoặc là tăng 17% so với quý 1, một số tương đối là ấn tượng. Bên cạnh đó chúng ta còn có ngành là bán lẻ, dẫn đầu bởi cổ phiếu Thế Giới Di Động, với tổng lợi nhuận của ngành bán lẻ tăng 15 lần so với cùng kỳ năm trước, hay là tăng 23% so với lại quý 1. Thì tuy nhiên vẫn có một số ngành nó vẫn chịu những cái cơn gió ngược như là ngành bất động sản, tiện ích, dầu khí hay vận tải. Như câu chuyện mà bất động sản chúng ta đã được đề cập trong những quý trước, thì cơ bản là nhóm này họ vẫn đang chờ những cái tác động mang tính là có độ trễ so với việc mà áp dụng những cái bộ luật mới liên quan đến bất động sản. Thì hiện tại tất cả các bộ luật mà được thông qua vào 2024 chỉ được áp dụng sớm vào tháng 1, từ ngày 1 tháng 8 trở đi mà thôi. Cho nên những cái tác động về lợi nhuận trong quý 2 vẫn còn là một câu hỏi lớn. Thì nhìn chung á, đây vẫn là một cái tín hiệu tích cực đối với thị trường Việt Nam khi mà tăng trưởng về lợi nhuận, thì đồng thời đã kéo theo tăng trưởng về mức là EPS cũng như là về tỷ lệ ROE, khi vùng giá tương ứng của PE 10 năm đã được nâng lên ở vùng 1.350 điểm. Dạ, với cái bức tranh tổng thể và lợi nhuận quý 2 của VN-Index tương đối tích cực, dù là cái tín hiệu phân hóa giữa các nhóm ngành vẫn còn hiện hữu, thì theo anh, nhà đầu tư nên hành động như thế nào trong tháng 8 cũng như là trong cái thời gian tiếp tới đây ạ? Nhìn vào thời gian sắp tới, cụ thể là nhìn vào tháng 8 hoặc là xa hơn, chúng ta nhìn vào tháng 9, thì chúng tôi cho rằng những cái rủi ro về những đợt điều chỉnh lớn hay khiến thị trường rơi vào xu hướng giảm trong trung hạn và dài hạn thì vẫn chưa gọi là hiện hữu. Bên cạnh đó, việc thị trường đang dần thiếu đi những cái câu chuyện mới để mà tiếp sức cho đà tăng cũng là một yếu tố cần phải theo dõi. Cụ thể chúng ta có sự kỳ vọng về việc áp dụng sớm đối với luật các tổ chức tín dụng, hoặc là bộ ba luật liên quan đến bất động sản, hay là việc chỉnh sửa các thông tư liên quan đến hoạt động giao dịch và môi giới chứng khoán để đáp ứng các điều kiện nâng hạn của FTSE, hoặc là thậm chí là thị trường kỳ vọng rằng Fed sẽ sớm các lãi suất chẳng hạn. Thì tính đến hiện tại, tất cả yếu tố này đều đã được phản ánh vào diễn biến giá trong thời gian vừa qua. Trong đó chúng ta có là luật các tổ chức tín dụng đã được áp dụng sớm kể từ ngày 1 tháng 7, hay là bộ ba luật liên quan đến bất động sản đã được áp dụng sớm kể từ ngày 1 tháng 8. Trong khi Ủy ban chứng khoán đã có dự thảo cuối cùng về việc chỉnh sửa các thông tư liên quan đến hoạt động giao dịch và môi giới chứng khoán. Bên cạnh đó chúng ta cũng thấy là Fed cũng đã dần có những cái tín hiệu đầu tiên về việc các lãi suất sớm vào tháng 9 sắp tới. Trong bối cảnh là lạm phát thì đang hạ nhiệt tại Mỹ, nhưng mà trong trường hợp ngược lại là thất nghiệp lại gia tăng, ít nhất là trong vòng 3 tháng gần nhất. Qua đó thì tôi cho rằng việc mà thị trường giảm điểm cho tháng 7 phần nào phản ánh được cái sự chần chừ của nhà đầu tư, khi mà phần lớn diễn biến giao dịch vẫn là đi ngang hay còn gọi là sideways. Và động thái của hai phiên đầu tháng 8 cũng thể xem là một nhịp điều chỉnh mang tính là cần thiết và rất là quan trọng trong những cái đà tăng sắp tới, để mà nhằm xác định là cái điểm cân bằng thông qua việc kiểm định cung cầu tại khu vực 1.220 điểm. Để mà kết luận lại, chúng ta thấy là có khả năng thị trường sẽ ghi nhận là một giai đoạn tương đối tĩnh lặng, với thanh khoản giảm sút và cũng có thể là tâm lý giao dịch sẽ tiếp tục là thận trọng.
kéo dài đến kỳ họp tháng 9 của Fed. Đồng thời nếu mà ta bỏ qua những cái biến động trong phiên hay gọi là day to day noise thì gần như thị trường sẽ đang giai đoạn tích lũy đi ngang ở một biên độ tương đối lớn khi mà thiếu vắng những cái câu chuyện mới. Dạ, cảm ơn anh Tuấn đã có những cái chia sẻ bổ ích về vĩ mô giúp cho quý nhà đầu tư có cái nhìn tổng quan hơn về thị trường trong thời gian sắp tới ạ. Vậy là thời lượng chương trình Max Talk đến đây là hết. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm và theo dõi. Để ủng hộ ekip, mời quý nhà đầu tư bấm theo dõi kênh và mở chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bản tin nào. Và bây giờ Quỳnh Như và Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại trong những số phát sóng tiếp theo.